Hello, xin chào tất cả channel của mình là Noob Gaming đây. Mình là Zero Gaming. Ê, mà nghe tiếng nhậu nhã nhã. Giống Mario thì đúng là Mario. Hôm nay tụi mình sẽ thử thách gọi lại gì mà audio. Cái này tiếng Nhật của mày, cái này tiếng Anh nè. Nhấn chứ đi. Ủa nhấn được? Đâu? Nhấn ra. Ủa nghe tiếng ô không vậy? Có quyển sách. Ủa sao tao mở không được? Cho tao đi. Tao đọc. Không biết đọc dao mày nè. Ê, cái này một thằng chết là hai thằng á. Chơi luôn. Cái này một thằng qua vòng là hai thằng qua vòng á. Nó lên đi. Quyển sách mở. Mấy cái này mốt đẹp mà các bạn. Mấy bạn. Cái đồng hồ này mới gọn. Ê, nhấn vô nha. Mày mới qua. Được. Ê, có 3 cục gì nè. Oh man. Ê, cô thử thách bắt cô hả? Hay là gì vậy? Ê, cái này tao biết sử dụng rồi. Mình đập nó cái tự nhiên mình được ấy thêm ánh sáng. Tao có bộ giáp da Mario màu đỏ. Này màu gì? Mario màu đỏ. Giờ sao xuống? Đây rồi. Ở đây có nước nguồn. Ủa bà lắp tình hình luôn hả các bạn? Mình bóc cua nãy giờ. Thấy có cái nước nè. Level 1. Nghe đã không các bạn? Đây có nước nè. Đây có mấy cục đó nữa kìa. Ê, đâu mà ăn được luôn. Ui có xu nè. Đã các bạn. Ê, có con màu đỏ nè các bạn. Tao cũng có nè. Ê, con màu đỏ kìa. Cái trên đây khó ăn. Ủa mày ăn. Ê trời tao ơi. Đi lẹ. Ui cái này nè. Tao nhảy quá. Nó lỡ đập cục gạch luôn. Trời tao mày. Gì mà cười ha. Ai biết con có giật á. Ê cái này đéo còn nó được. Trên đồ nhớ ăn mấy cái. Ôi mình bị rớt là mình bị ho. 5, 4, 3, 2, ăn tiền 1. Ăn tiền thôi. Chết queo kìa mất cái chợ luôn rồi. Lợi nha các bạn. Thử thách lần này mình chỉ kìa. Ơi chết chưa mình còn bị chết rồi. Mà thử tao nhấn hả? We ready go. Mình chơi chỉ 3 vòng thôi nha các bạn. Ý. Để tao ăn ở trên chưa? Rồi. Không ăn vui. Tụi mình chỉ chơi 3 vòng thôi, chơi 3 bàn thôi. Ok, 3 bàn thôi. Ôi, mình nhấn. Mình nhấn cái này mình được có ấy nè. Giờ sao nhảy? Ủa, bị mắc bẫy. Bên đây còn tiền mà. Ôi mình được bay. Ghê hả? No. Nhà ta chết đấy. Bắt đầu game nữa nha. Trận cuối. Trận này trận cuối các bạn. Nếu lần này không thắng thì thôi. We're ready go. Tao ăn ở dưới nha, mày bay lên trên mày ăn đi. Quần bỏ luôn đi. Đừng xu à. Nếu các bạn subscribe cho mình sẽ chỉ cho các bạn tải map này. Và mình cũng sẽ làm thêm map. Map này mấy mình tự làm đấy. Bộ chấp da của tao. 3 xu 4 xu. Đừng có tham ăn nữa. Đi. Bộ giáp da của mày nè. Bỏ đi. Có bộ giáp Mario. Oh no.
các bạn thích clip này thì đừng quên để lại cho mình một like, một subscribe và đừng quên nhấn vào cái chuông để có thể nhận thông tin mới nhất từ channel của mình nha. Rồi thì tạm biệt, bye bye.